Chàng trai Việt chế Bugatti Chiron bằng đất sét gây sốt báo ngoại. Chiếc siêu xe Bugatti Chiron được chế tạo thủ công bằng đất sét trông giống như thật của nhóm thanh niên ở Quảng Ninh, Việt Nam gây sốt trên trang tin xe hơi nổi tiếng thế giới Hotcats. Mới đây, trang tin xe hơi nổi tiếng thế giới Hotcats đã đăng tải loạt hình ảnh về chiếc siêu xe Bugatti Chiron làm bằng đất sét trông giống như thật do Nhét TV, một nhóm thanh niên sống ở Quảng Ninh thực hiện. Toàn bộ quá trình chế chiếc xe của các chàng trai Việt được Hotcats miêu tả lại khá chi tiết. Cụ thể, từ mô hình siêu xe Bugatti Chiron, nhóm Nhét TV đã bắt đầu thiết kế, cắt hàn các thanh sắt lại với nhau để tạo ra một bộ khung xe cơ bản có gắn lốp xe để định hình thiết kế xe. Sau đó, các chàng trai dán kín khung xe đã lên sẵn một lớp băng keo trong suốt. Phần tiếp khá thú vị, hàng chục bao đất sét màu đất nung được các chàng trai Việt dùng tay chét bao phủ lên thân xe từ trước ra sau. Họ vừa làm vừa tạo hình theo thiết kế sẵn. Sau khi đã hoàn thiện và làm nhẵn chiếc bề mặt thân xe Chiron tự chế, các chàng trai tỉ mỉ cắt khẩu độ để lắp các bộ phận như khe hút gió và đèn pha. Từng đường khoét họ tạo ra trên đất sét khá chuẩn và ăn khớp với khung xe. Phải mất đến 2 tuần để nhóm thanh niên này hoàn thiện chiếc Bugatti Chiron bằng đất sét. Tất cả đèn pha, đèn hậu và mọi thứ khác đã được lắp đặt xong. Và mới đây, mở đầu năm mới Nhâm Dần, nhóm bạn trẻ ở Quảng Ninh, chủ kênh Nhét TV đã khiến cho cộng đồng mạng trong nước phải trầm trồ và báo chí nước ngoài không ngớt lời khen với Bugatti Chiron tự chế tuyệt đẹp. Được biết, Bugatti Chiron tự chế này được hoàn thiện trong vòng 1 năm, từ việc tạo hình cho đến chế tạo khung. Sử dụng động cơ Toyota cũ và đã trải qua nhiều lần thay đổi màu sắc. Phần khung bên trong được dựng nên từ chất liệu thép và băng keo quấn quanh để cố định tạo hình. Sau đó, nhóm bạn đã dùng đất sét, thạch cao để tạo nên thân xe. Tất cả đều được làm bằng tay và thực hiện rất tỉ mỉ. Hiện tại, phiên bản Bugatti Chiron chế này có ngoại hình đẹp và rất giống bản thật. Về chuyển động, siêu xe này sử dụng động cơ dung tích 1.6 lít của Toyota Corolla đời 1998. Yêu cầu của chiếc Chiron nhái này chỉ dừng ở mức lăn bánh được nên nhóm bạn trẻ không quá chú trọng vào sức mạnh. Sau gần 1 năm thực hiện, dự án này đã tiêu tốn của nhóm khoảng 600 triệu đồng và con số còn tăng do nhóm đang thi công nội thất. Ngoài siêu phẩm này, trước đó, nhóm Nhét TV cũng nhiều lần gây sốt hàng loạt các trang tin xe nước ngoài bằng các sản phẩm tương tự như việc tạo ra mẫu xe Ducati Panigale V4S, siêu mô tô như BMW KFS 1000RR, Kawasaki Ninja H2, Yamaha IZF-R1 bằng bìa cartoon. Hay thậm chí họ còn chế cả Ferrari FXXK, Lamborghini Sian, Lamborghini Aventador SVG bằng bìa cartoon rất ấn tượng. Video của chúng tôi đến đây là kết thúc. Cảm ơn tất cả các bạn đã quan tâm tới xe hay V88 và theo dõi video của chúng tôi. Đừng quên like, share và đăng ký kênh nhé. Đặc biệt đừng quên bật chuông để theo dõi những video nhanh nhất. Một lần nữa xin cảm ơn tất cả các bạn.